Xin kính chào quý vị, chúng tôi là bác sĩ Phan Gia Quan, rất hân hoan chào đón quý vị đến chương trình Sức khỏe về đời sống. Thưa quý vị, thì ung thư phổi thì là một cái căn bệnh rất là thông thường, được xếp hạng một trong ba cái loại ung thư thông thường nhất giữa phái nam hoặc là phụ nữ là ung thư phổi. Thì chúng tôi có sự hiện diện của bác sĩ Melinda Jeter, là một chuyên gia về khoa ung thư mà lại chuyên khoa về cái dùng phóng xạ nguyên tử để mà điều trị cái bệnh ung thư, đến bàn thêm với chúng ta về cái vấn đề điều trị cái ung thư phổi và những cái vấn đề liên quan đến ung thư phổi. Dr. Jeter, thank you very much for being on our show. Thank you for having us. So, lung cancer is top three, one of the top three cancer for both men and women, right? Absolutely. And so, who gets lung cancer and how does it start? So the most common cause is smoking. Smoking, is number one, smoking, right? Number one. Fortunately, the number of smokers is going down, but there are still some non-smokers now who are getting lung cancer. In addition to smoking, patients who have exposure to radon or who have had some chronic infectious diseases like tuberculosis, a family history of lung cancer can put you at increased risk, but really smoking is number one. Vâng, thưa quý vị, thì cái câu hỏi đầu tiên chúng tôi mới đặt ra với bác sĩ Jeter là như vậy thì là ung thư phổi rất là thông thường, thì như vậy cái lý do tại làm sao chúng ta bị ung thư phổi thì ai bị? Thì cô cho biết rằng là cái lý do thông thường nhất vẫn là hút thuốc lá là cái lý do thông thường nhất mà chúng tôi thường hay nhắc đến quý vị. Nhưng mà ngoài ra thì có một số người, ví dụ như họ bị những căn bệnh di truyền hoặc là bị những cái căn bệnh nhiễm trùng lâu năm mà làm cho chúng ta có những cái vết thẹo, ví dụ như là bệnh lao phổi chẳng hạn, thì đều có thể gây nên cái căn bệnh ung thư. Có nhiều người bị ung thư mà không phải hút thuốc lá, không có nguy cơ gì hết, họ vẫn bị như thường. Thì như vậy thì là chúng tôi muốn biết rằng là cái ung thư phổi nó bắt đầu ra như thế nào, và thường thì những người bệnh nhân họ có những cái triệu chứng như thế nào. So how does the lung cancer start, and then how does it present? So if you're lucky, it may be found incidentally, like on a routine chest x-ray, or many times patients who have to get preoperative chest x-rays before a procedure, they'll see a little nodule, which is abnormal. But most patients will actually present with shortness of breath or a chronic cough that just won't go away, or they think they might have pneumonia, and eventually their doctor gets a chest x-ray and sees a mass. If it's more advanced and has moved outside of the chest and is in a bone, they may have pain in their bones, or if it's in their brain, they may have neurological symptoms causing headaches or nausea or vomiting, or changes in their vision. Vâng, thưa quý vị, thì nói đến những cái triệu chứng của bệnh ung thư phổi thì là bác sĩ Jeter cho biết rằng là nếu mà chúng ta hên đó thì là may rủi mà người ta phát hiện ra là có cái đốm gì, một vết nám ở trong phổi của chúng ta, rồi đưa đến cái vấn đề kiểm tra coi bệnh tại sao bị như vậy. Hoặc là nhiều khi trước khi đi giải phẫu rồi gì đó họ cần phải cái chest x-ray thì là chụp ra thì mới thấy. Nhưng mà có nhiều người lại không có được may như vậy, thì bị rủi ro hơn thì họ lại bị những cái triệu chứng, ví dụ như bị ho kinh niên, hoặc là người ta cứ nghĩ họ bị sưng phổi, thì là khi như vậy thì là mới đưa đến cái vấn đề đi chụp quang tuyến cái phổi thì mới thấy ra là có một cái vết nám hoặc là một cái khối u. Đôi khi đó thì nếu như mà cái ung thư nó di căn đến những chỗ khác, ví dụ như di căn đến xương của chúng ta, thì chúng ta mới thấy bị đau những cái xương hay là xương sống, hoặc là như cái xương sườn chẳng hạn. Hoặc là đôi khi mà nó di căn đến não bộ thì chúng ta có những cái ảnh hưởng đến cái hệ thống thần kinh của chúng ta. Thì đó là những cái triệu chứng đối với cái bệnh ung thư phổi. Thì như vậy đó thì là không biết rằng là cái vấn đề chẩn bệnh như thế nào. So how do we diagnose, with the chest x-ray or? Well, if you see the abnormality on a chest x-ray or a chest CT, then they tend to get a CT-guided biopsy of the lung. So they'll use a CT scan and put a needle through the chest wall into the lung and try to take some tissue that way and look under a microscope to see if there are abnormal cells there. If the tumor is more central, or maybe they see some abnormal lymph nodes, they can actually do a bronchoscopy and put a needle from the inside of your airways into the tumor and try to get some cells back. Vâng, thưa quý vị, thì là đối với cách chẩn bệnh thì khi mà họ thấy một cái khối u, cái gì khác thường đó, thì họ phải chụp một cái CT scan, rồi qua cái CT scan chúng ta có thể cho một cái kim vào lấy sinh thiết hoặc là lấy tế bào xét nghiệm nơi cái ung thư. Đôi khi đó thì nếu như mà nó ở giữa cái phổi của chúng ta, hoặc là có những cái hạch ở nơi phần giữa ngực của chúng ta, thì họ phải làm cái bronchoscopy, là cái nội soi phế quản, và từ đó họ có thể đi xuyên qua cái phế quản của chúng ta để mà lấy mẫu ra xét nghiệm để coi thử chúng ta có cái ung thư hay không. Thì như vậy chúng tôi muốn hỏi thêm là như vậy thì đối với cái ung thư phổi thì là có nhiều loại khác nhau hay là không? Are there several different kinds of lung cancer? There are two main cancers. One is a small cell lung cancer, which is a more aggressive type of cancer.
we tend to think of that as a systemic cancer because in all likelihood it's probably spread somewhere outside of the chest when it's at diagnosis. The other is non-small cell lung cancer, and that has several different subtypes, including a squamous cell, adenocarcinoma, large cell, and those may be in different areas of the chest as well, but those tend to be more localized than the small cell, which tends to be more distant when they present. Vâng, thưa quý vị, thì là đối với vấn đề ung thư phổi thì là có hai loại chính, một gọi là small cell lung cancer, một loại tế bào nhỏ và tế bào lớn là non-small cell lung cancer, hoặc và large cell lung cancer. Thì bác sĩ Jeter cho biết rằng là đối với cái loại tế bào nhỏ, small cell lung cancer, thì là nó hay bị lan di căn, có một cái căn bệnh toàn cả người, thì hay bị nhiều chỗ khác nhau. Chỉ cái loại non-small cell là cái loại không phải loại nhỏ thì nó có nhiều cái loại tế bào khác nhau có thể làm chúng ta bị cái ung thư phổi, nhưng mà nó hay chỉ ở trong cái phổi của chúng ta mà thôi. Thì đó là tự trung lại là hai cái loại chính, small cell và non-small cell. How a patient evaluates the non-small cell, the small cell lung cancer seem to be all over the place, right? So how do we evaluate? Where do we start? Yes, so when we first diagnose someone with the lung cancer, the first thing we have to do is what we call staging. And that is figuring out exactly how advanced the cancer is and where it is in the body, and that will help direct what kind of treatment they're going to get. So, of course, the first thing is a chest CT to see where it is in the chest, and hopefully that chest CT will go down into the upper abdomen, looking in the liver as well as the adrenal glands, because lung cancer likes to go to the liver and adrenal glands. We also like to do a brain MRI because lung cancer likes to go to the brain as well. Yes. And also a bone scan. Yes, yes, bone scan or PET scan. We like the PET scan a little bit better than a bone scan because the PET can also help us look at lymph nodes within the chest and let them know if they're active or not. Also, PET CT and EBUS. Sometimes we can do an EBUS to go down and actually biopsy the lymph nodes within the chest, so let us know how advanced that is. Mediastinoscopy? Mediastinoscopy and EBUS or endobronchial ultrasound. Okay. And of course the MRI the brain to make sure it hasn't spread there as well. Vâng, thưa quý vị, thì đối với cái cách chẩn bệnh đó thì cô cho biết rằng là khi mà chúng ta chụp rồi chúng ta thấy một cái khối gì khác thường thì đến cái vấn đề kế tiếp là phải định cái giai đoạn cái căn bệnh nó đi tới đâu, nó di căn hay chưa. Thì như vậy thì phải lệ thuộc vào những cái biện pháp chụp quang tuyến, thì họ chụp một cái CT scan của cái phổi của chúng ta thì nó cũng xuống phần bụng để coi thử tuyến thượng thận và gan, tại vì ung thư phổi nó hay di căn đến những chỗ như vậy. Và họ cũng chụp cái đầu của chúng ta. Thì là bác sĩ Jeter thì làm tại MD Anderson, thì họ chúng chụp cái đầu, tại vì cái ung thư phổi nó cũng hay di căn đến cái não bộ của chúng ta. Rồi ngoài ra đó thì là nếu như mà có những cái hạch gì ở nơi thì họ có thể qua cái máy nội soi, làm nội soi làm siêu âm, hoặc là nội soi vào cái phần giữa trong ngực của chúng ta để lấy tế bào xét nghiệm. Đôi khi phải làm cái PET scan hoặc là cái bone scan. Thì ở MD Anderson thì người ta thích dùng cái PET scan hơn, là cái PET scan có thể biết được là những cái hạch nó có hoạt động hay là có nhiều hay không. Thì như vậy có biết được là có thể đoán được là có tế bào ung thư nó di căn đến nó hay là không. Thì tự trung lại đó là những cái biện pháp để mà định bệnh, định cái giai đoạn bệnh nó đã di căn tới đâu và cái căn bệnh nó nặng tới mức nào. Thì thưa quý vị, thì trong phần 2 của chương trình chúng tôi sẽ tìm hiểu thêm về những cái cách điều trị về cái căn bệnh này, tại vì bác sĩ Jeter là một chuyên gia về khoa ung thư, phóng xạ nguyên tử và hiện nay đang hành nghề tại MD Anderson, là một cái chỗ chuyên về cái khoa ung thư. Thì chúng tôi muốn tìm hiểu thêm là cái vấn đề điều trị những cái ung thư phổi nó như thế nào. Mong quý vị tiếp tục theo dõi chương trình của chúng tôi.